năm sự thật về mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh mà ít người biết. Trong mắt công chúng, mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh thường được gói gọn trong vài mốc thời gian quen thuộc, hợp tác, kết hôn, sinh con, rồi ly hôn. Nhưng phía sau những cột mốc tưởng chừng rất rõ ràng ấy lại tồn tại nhiều lớp sự thật tinh tế hơn, sâu hơn, mà không phải ai cũng đủ kiên nhẫn để nhìn thấy. Có những điều chỉ lộ ra qua những chi tiết rất nhỏ, qua lời nói nửa chừng, ánh mắt thoáng qua, hay những lựa chọn âm thầm mà cả hai chưa từng giải thích công khai. Và chính những điều đó mới tạo nên bản chất thật sự của mối quan hệ này. Sự thật đầu tiên ít người biết là mối quan hệ của họ bắt đầu không từ sự bùng nổ cảm xúc mà từ sự thấu hiểu rất chậm. Khi hợp tác chung, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không phải kiểu vừa gặp đã rung động. Trái lại, cả hai đều thuộc tuýp người dè dặt, mang theo những trải nghiệm và phòng vệ riêng. Triệu Lệ Dĩnh quen với việc tự mình chống đỡ, còn Phùng Thiệu Phong lại là người suy nghĩ nhiều, hay tự chất vấn bản thân. Chính sự chậm rãi ấy khiến mối quan hệ của họ ban đầu rất kín kẽ, thậm chí từng bị đánh giá là thiếu lửa, nhưng thực chất, đó là giai đoạn cả hai quan sát, học cách bước vào thế giới của đối phương mà không xâm lấn. Ít ai biết rằng, chính sự lắng nghe âm thầm trong thời gian ấy đã đặt nền móng cho một mối quan hệ rất nghiêm túc, dù không ồn ào. Sự thật thứ hai nằm ở cách họ yêu nhau khi đã là vợ chồng. Trái với tưởng tượng của nhiều người, hôn nhân của họ không phải là chuỗi ngày lãng mạn ngập tràn hoa và ánh đèn. Đó là một cuộc sống rất thực tế, nơi cả hai đều đặt trách nhiệm lên trước cảm xúc. Triệu Lệ Dĩnh sau khi làm mẹ gần như dồn toàn bộ tâm trí cho gia đình và con cái, còn Phùng Thiệu Phong lại cố gắng cân bằng giữa công việc và vai trò người cha. Ít người nhận ra rằng, chính vì cả hai đều quá có trách nhiệm nên họ dần quên mất việc nói ra cảm xúc của mình. Tình yêu không biến mất, nhưng bị nén lại lặng lẽ đến mức chính họ cũng không nhận ra khoảng cách đang lớn dần. Sự thật thứ ba, cũng là điều gây nhiều tranh cãi nhất, là quyết định ly hôn của họ không bắt nguồn từ một biến cố cụ thể mà từ sự mệt mỏi tích tụ rất lâu. Không có cú sốc nào đủ lớn để đổ lỗi, không có bên thứ ba được xác nhận, không có sự phản bội rõ ràng, chỉ là hai người nhận ra rằng họ đang sống cạnh nhau nhưng không còn thật sự chạm đến nhau nữa. Ít ai biết rằng, trước khi đưa ra quyết định ấy, cả hai đã có rất nhiều cuộc trò chuyện kéo dài đến khuya, không phải để tranh cãi mà để tự hỏi liệu việc tiếp tục có còn là điều tốt nhất cho cả hai và cho con trai hay không. Ly hôn, trường hợp này, không phải là sự trốn chạy mà là một lựa chọn mang nhiều đau đớn nhưng được cân nhắc rất kỹ. Sự thật thứ tư là sau ly hôn, mối liên kết giữa họ không hề bị, là tình cảm giữa họ không hoàn toàn biến mất sau ly hôn mà chuyển hóa thành một dạng cảm xúc rất khó gọi tên. Không còn là tình yêu đôi lứa rõ ràng, nhưng cũng không phải là sự lạnh nhạt. Đó là sự day dứt, là cảm giác tiếc nuối cho những điều chưa kịp làm tốt hơn, là sự trân trọng muộn màng dành cho một người từng rất quan trọng. Ít người biết rằng, chính sự trưởng thành sau chia tay mới khiến họ hiểu nhau sâu hơn. Những điều từng là mâu thuẫn, ngắn ngủi, ngoài năm sự thật đã được nhắc đến, còn một tầng sâu khác trong mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh mà ít người nhận ra, đó là cách cả hai chọn im lặng như một hình thức bảo vệ. Trong giới giải trí, im lặng thường bị hiểu lầm là trốn tránh, là thiếu trách nhiệm với công chúng, nhưng với họ, im lặng lại là cách duy nhất để giữ cho những điều quan trọng nhất không bị bào mòn bởi dư luận. Họ hiểu rõ rằng, chỉ cần một câu nói thiếu cân nhắc, một cảm xúc bộc lộ sai thời điểm, mọi thứ có thể bị diễn giải lệch lạc, thậm chí làm tổn thương con trai người không hề có khả năng tự bảo vệ mình trước thế giới ồn ào ấy. Sự im lặng đó không phải lúc nào cũng dễ dàng, có những giai đoạn, cả hai đều phải đối diện với những bình luận khắc nghiệt, những suy đoán ác ý, những câu chuyện bị thêu dệt vượt xa sự thật. Nhưng thay vì phản bác, họ chọn cách sống tiếp, làm việc tiếp và chăm sóc con trai theo cách tốt nhất có thể. Ít ai biết rằng, chính sự thống nhất ngầm ấy không cần ký kết, không cần tuyên bố lại là một dạng đồng hành hiếm hoi giữa hai người đã ly hôn. Một điều khác cũng ít được nhắc đến là cách họ học lại việc tôn trọng ranh giới của nhau sau chia tay. Khi còn là vợ chồng, có những ranh giới bị xóa nhòa vì quá thân thuộc. Sau ly hôn, cả hai buộc phải học lại từ đầu, học cách hỏi han vừa đủ, quan tâm vừa phải, không can thiệp sâu nhưng cũng không lạnh lùng. Đó là một quá trình khó khăn, bởi ranh giới ấy không chỉ là khoảng cách vật lý mà là khoảng cách cảm xúc. Giữ được sự cân bằng ấy đòi hỏi rất nhiều tỉnh táo và thiện chí từ cả hai phía. Nhiều người cho rằng, chính giai đoạn sau ly hôn mới là lúc Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh thật sự hiểu nhau, khi không còn vai trò vợ chồng ràng buộc. Họ nhìn đối phương như một con người độc lập với những giới hạn và tổn thương riêng. Những điều từng gây bực bội trước đây, giờ đây lại trở thành thứ có thể chấp nhận. Không phải vì chúng biến mất, mà vì cả hai đã học được cách không áp đặt kỳ vọng lên nhau nữa. Cũng có một sự thật rất ít người để ý, cả hai đều thay đổi cách nhìn về hạnh phúc sau khi chia tay. Trước kia, hạnh phúc gắn liền với việc hoàn thành những cột mốc đúng chuẩn, kết hôn, sinh con, xây dựng gia đình. Sau này, hạnh phúc của họ trở nên nhỏ hơn, nhưng cũng thực tế hơn. Đó có thể chỉ là một buổi chiều đưa con đi chơi mà không căng thẳng, một cuộc trò chuyện không cần đề phòng, hay đơn giản là nhìn thấy con cười thật thoải mái. Chính sự thay đổi ấy khiến mối quan hệ của họ
dù không còn mang tên gọi cũ, vẫn giữ được một nền tảng rất vững. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện, người ta có thể nhận ra rằng mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không tồn tại để làm hài lòng công chúng, nó không được xây dựng để trở thành hình mẫu, cũng không nhằm chứng minh điều gì. Nó tồn tại như một minh chứng rằng, trong đời sống của người trưởng thành có những mối quan hệ không thể định nghĩa bằng hai chữ, thành công hay thất bại. Có những mối quan hệ chỉ đơn giản là đã từng rất thật và chính vì thật nên không dễ dàng trọn vẹn. Có lẽ, điều khiến câu chuyện này vẫn được nhắc đến không phải vì năm sự thật ít người biết mà vì những khoảng lặng giữa các sự thật ấy, những khoảng lặng nơi cảm xúc không được nói ra, nơi lựa chọn không được giải thích, nơi hai con người từng yêu nhau chọn cách bước tiếp mà không phủ nhận quá khứ. Và chính trong những khoảng lặng đó, người ngoài mới nhìn thấy rõ nhất một điều, rằng mối quan hệ này, dù đã đổi hình dạng, vẫn mang theo rất nhiều sự tôn trọng, trách nhiệm và nhân tính. Nếu một ngày nào đó, họ chọn đi tiếp cùng nhau hay chọn giữ nguyên khoảng cách hiện tại thì năm sự thật kia vẫn không thay đổi giá trị của nó. Bởi điều quan trọng không nằm ở kết cục, mà nằm ở cách họ đã đối diện với nhau, với con trai và với chính mình. Và có lẽ, đó mới là sự thật lớn nhất, sâu nhất nhưng cũng ít được nói ra nhất trong toàn bộ câu chuyện của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Ngoài tất cả những điều đã được nhìn thấy và suy đoán, còn một sự thật rất lặng lẽ nữa nằm sâu trong mối quan hệ của họ. Cả Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều mang trong mình cảm giác đã từng bỏ lỡ, và cảm giác ấy không ồn ào, không day dứt mỗi ngày, nhưng luôn âm ỉ. Đó không phải là tiếc nuối kiểu muốn quay lại ngay lập tức, mà là nỗi trăn trở rất người rằng giá như ở một thời điểm nào đó, họ chậm lại một chút, lắng nghe nhau thêm một chút, thì mọi thứ có thể đã khác. Chính cảm giác ấy khiến họ không bao giờ phủ nhận hoàn toàn quãng thời gian đã qua, cũng không biến nó thành điều cấm kỵ trong cuộc sống hiện tại. Ít ai biết rằng, trong những lần hiếm hoi nhắc về đối phương, cả hai đều dùng chung một giọng điệu, không cay đắng, không oán trách, mà rất tiết chế. Sự tiết chế ấy không phải vì họ không còn cảm xúc, mà vì họ hiểu rằng có những mối quan hệ càng nói nhiều càng dễ làm tổn thương những người vô tội nhất, đặc biệt là con trai. Vì thế, họ chọn cách giữ những suy nghĩ sâu nhất cho riêng mình, để bề ngoài luôn là sự bình thản cần thiết. Một điều khác cũng rất đáng chú ý là cách họ cùng nhau trưởng thành sau đổ vỡ. Dù không còn song hành như trước, Phùng Thiệu Phong trở nên điềm tĩnh hơn, ít bộc lộ hơn, học cách quan sát và suy nghĩ trước khi hành động. Triệu Lệ Dĩnh thì mềm lại ở những nơi trước đây cô từng rất cứng rắn, không còn ép mình phải gồng gánh mọi thứ một mình. Sự trưởng thành ấy không đến từ lời khuyên của ai khác mà đến từ chính trải nghiệm chung mà họ từng đi qua, trải nghiệm của yêu, của sai, của mất và của học cách chấp nhận. Khi đặt tất cả những mảnh ghép này cạnh nhau, người ta mới hiểu rằng mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không thể bị giản lược thành 5 hay 10 sự thật cụ thể. Nó là một quá trình kéo dài, nơi mỗi giai đoạn đều để lại dấu vết. Có những dấu vết nhìn thấy được, và cũng có những dấu vết chỉ tồn tại trong ánh mắt, trong cách họ im lặng, trong cách họ cùng đứng cạnh con mà không cần nói quá nhiều. Và có lẽ, chính vì mối quan hệ ấy chưa bao giờ được kể trọn vẹn bằng lời, nên nó mới khiến người khác tò mò và suy ngẫm đến vậy. Không phải vì hy vọng vào một cái kết hoàn hảo, mà vì trong đó người ta nhìn thấy hình ảnh của rất nhiều mối quan hệ ngoài đời, không hoàn mỹ, không rạch ròi đúng sai, nhưng đủ chân thật để khiến người khác phải dừng lại và nghĩ về chính mình.